Đây là volume bắn nhỏ nè, đây là công tắc tổng, đây là công tắc hú liên tục, đây là chỉnh độ dài ngắn của tiếng. Chỉnh càng ở đây nó càng dài ra. Đây là 2 tiếng hú ngắn đây. Tắt này đi, hú ngắn đây. Đây 2 tiếng hú ngắn. 2 tiếng này khác nhau. Đây cái loa này nhỏ gọn này. Dây đỏ là dương, dây đen là âm, hay dây xanh hay dây lo. Đây hay lo không việc âm dương. Loa này lo 200W này. Này để giảm tiếng bớt lại, to lắm.